Xin chào các bạn. Hôm nay hãy cùng 5 phút thôi đến với châu Phi để khám phá một quốc gia được xem là cường quốc mới nổi ở đây. Cộng hòa Liên bang Nigeria. Chúng ta thường nhầm lẫn Nigeria với Niger, nhưng đây là hai quốc gia riêng biệt có biên giới chung với nhau và đều nằm trong khu vực Tây Phi. Nigeria là quốc gia có diện tích đứng thứ 31 trên thế giới và gấp gần 3 lần diện tích của Việt Nam với 923.768 km². Mặc dù không thuộc diện quốc gia có diện tích lớn nhất thế giới, nhưng Nigeria lại có dân số khá đông, với 211.401.000 người sinh sống, vượt qua cả những cường quốc như Nga và Mexico khi trở thành quốc gia đông dân thứ 7 trên thế giới và là quốc gia đông dân nhất châu Phi. Chỉ trong vòng 50 năm, dân số của quốc gia châu Phi này đã tăng lên gấp 4 lần, từ 56 triệu người vào năm 1970. Cho nên một số nhà nghiên cứu cho rằng Nigeria sẽ là một trong những nguyên nhân gây bùng nổ dân số thế giới vào những thập kỷ tới. Với dân số đông như vậy, cho nên Nigeria cũng là một quốc gia có nền văn hóa phong phú và đa dạng, với hơn 250 nhóm dân tộc khác nhau đang tồn tại trong quốc gia này. Tuy nhiên, chỉ có 3 bộ tộc chiếm ưu thế là Hausa chiếm 25% dân số, sinh sống tập trung ở khu vực phía Bắc, Yoruba chiếm khoảng 21% dân số, tập trung chủ yếu ở vùng Tây Nam, và người Igbo chiếm khoảng 19% dân số, tập trung chủ yếu ở vùng đồng bằng sông phía Nam. 30% dân số thuộc về nhóm các dân tộc thiểu số như Fulani, Edo, Liao, Kanuri, Nbibio, Ebiranupe, Tiv và các nhóm dân tộc thiểu số khác. Còn lại 5% dân số là những người không phải dân tộc bản địa hay còn gọi là người nhập cư như người Anh, người Mỹ, Đông Ấn, Trung Quốc, người Zimbabwe, da trắng, Nhật, Hy Lạp, người Liban. Trong số dân nhập cư này có người Cuba và người Brazil. Trước đây họ là nô lệ, sau khi được giải phóng vào giữa thế kỷ 19, họ đến Nigeria để lập nghiệp hoặc trở thành các nhà truyền giáo. Về ngôn ngữ, tỷ lệ thuận với thành phần dân tộc, Nigeria ước tính có tới 521 ngôn ngữ. Trong số này, có 9 ngôn ngữ đã tuyệt chủng, 2 ngôn ngữ được dùng là ngôn ngữ thứ hai nhưng không còn người bản ngữ. Do đó, quốc gia này còn 510 ngôn ngữ tồn tại. Trong đó, tiếng Hausa là ngôn ngữ bản địa được sử dụng rộng rãi nhất với hơn 49 triệu người. Theo sau là tiếng Yoruba với 42 triệu người, tiếng Igbo với hơn 30 triệu người sử dụng. Tuy nhiên, tiếng Anh được chọn là ngôn ngữ chính thức của quốc gia này để tiện cho việc giáo dục, kinh doanh cũng như tạo ra sự thống nhất về văn hóa và ngôn ngữ cho đất nước. Mặt khác, chọn tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức cũng là vì trước đây Nigeria chịu sự cai trị của thực dân Anh. Đến năm 1960 mới giành được độc lập, do đó người Nigeria tiếp cận tiếng Anh từ rất sớm. Về tôn giáo, Nigeria là một quốc gia đa dạng về tôn giáo, với Hồi giáo và Cơ đốc giáo là hai tôn giáo phổ biến nhất. Trong đó 50,4% dân số theo Hồi giáo, họ thống trị những vùng đất ở phía tây bắc đất nước. Các bang đa số người Hồi giáo đã kết hợp bộ luật Sharia vào hệ thống pháp luật của họ, và tòa án Sharia là tòa án trọng tài tùy chọn đối với các vấn đề về tình trạng cá nhân. Nó cũng thay đổi hệ thống pháp luật nhà nước thế tục trong cả những vụ án dân sự và hình sự. Nhưng điều này đã gây ra tranh cãi cho các nạn phân biệt đối xử đối với các nhóm tôn giáo thiểu số ở đây. Và miền Bắc Nigeria cũng là nơi diễn ra các cuộc nổi loạn của lực lượng Hồi giáo, dẫn đến cái chết và sự di tản của hàng chục nghìn người. Còn những người theo Cơ đốc giáo chiếm 40,3% dân số, chủ yếu là những người sống ở miền Nam Nigeria. Phần còn lại là những người theo tín ngưỡng truyền thống. Về hành chính, Nigeria được chia làm 36 tiểu bang và một lãnh thổ thủ đô liên bang, thường được gọi là FCT. Trước đây thì thành phố Lagos từng là thủ đô của Nigeria, nhưng kể từ ngày 12 tháng 12 năm 1991, Abuja nằm tại trung tâm của lãnh thổ thủ đô liên bang đã thay thế vị trí này và chính thức trở thành thủ đô của Nigeria cho tới nay. Còn Lagos vẫn giữ vị trí là thành phố thương mại và công nghiệp hàng đầu của đất nước. Abuja là thành phố đầu tiên được xây dựng theo quy hoạch ở Nigeria, đồng thời là thành phố quy hoạch tốt nhất ở châu Phi với diện tích 1.769 km². Là một trong những nơi giàu có nhất và đắt đỏ nhất, nhưng Abuja không phải là thành phố đông dân nhất đất nước. Dân số ở đây chỉ rơi vào khoảng 1.236.000 người. Được xây dựng trên đồi Chukuku ở độ cao 360 m so với mực nước biển, cho nên Abuja có khí hậu mát mẻ và độ ẩm thấp hơn nhiều so với thủ đô cũ Lagos. Khu vực trung tâm của thành phố là các tòa thị chính và các viện văn hóa quốc gia, các văn phòng liên quan đến chính phủ. Ở đây có một quận được gọi là Three Arms Zone, bởi nó là một khu vực hành chính quan trọng, nơi có dinh thự tổng thống, tòa nhà quốc hội, tòa án tối cao, công viên quốc gia, nhà thờ Hồi giáo quốc gia.
Về phần rìa phía tây của khu vực trung tâm là sân vận động quốc gia Moses Abiola với sức chứa hơn 60.000 người. Một thứ gắn kết người dân Nigeria bất kể họ đến từ dân tộc hay tôn giáo nào, đó chính là bóng đá. Người dân ở đây xem bóng đá là một niềm tự hào và vinh dự. Nếu là một fan của bóng đá, chắc chắn bạn sẽ biết đến đội tuyển bóng đá quốc gia Nigeria với tên gọi Super Eagles. Sân vận động này chính là ngôi nhà phục của họ. Bên cạnh đó, nó còn là nơi diễn ra các sự kiện lớn về văn hóa, tôn giáo của đất nước. Đi xa hơn phía tây của lãnh thổ liên bang là sân bay quốc tế Nnamdi Azikiwe. Sân bay này được đặt tên theo tổng thống đầu tiên của Nigeria, tiến sĩ Nnamdi Azikiwe. Đây cũng là sân bay chính phục vụ cho người dân thủ đô. Về địa hình, nhìn vào bản đồ, ta có thể thấy Nigeria có một vị trí khá thuận lợi về kinh tế và chính trị khi quốc gia này là cầu nối giữa phía Tây và trung tâm của châu Phi. Lãnh thổ quốc gia này có chung đường biên giới với Benin về phía Tây, với người anh em hay bị nhầm lẫn là Niger về phía Bắc, với Chad về phía Đông Bắc và với Cameroon về phía Đông. Ở phía Nam là vịnh Guinea, một bộ phận của Đại Tây Dương với đường bờ biển kéo dài khoảng 853 km. Nhìn chung, phần lớn địa hình Nigeria tương đối bằng phẳng, chỉ có từ trung tâm trở lên phía đồng bằng phía Bắc là hơi gồ ghề do có sự chi phối của các cao nguyên. Đập vào mắt chúng ta là cao nguyên Jos, nằm sừng sững gần vành đai trung tâm. Cao nguyên này trải rộng khắp 3 bang Plateau, Bauchi và Kaduna với diện tích 13.281 km² và độ cao trung bình 1.280 m so với mực nước biển, đồng thời là thượng nguồn của nhiều con sông lớn nhỏ tại Nigeria. Bao quanh cao nguyên này là những vách đá granite dựng đứng, cao từ 300 đến 600 m. Trước đây thì thảm thực vật chủ yếu ở cao nguyên là rừng savan, rừng thưa, nhưng do hoạt động khai thác của con người, cho nên hiện tại chỉ còn phần lớn là những đồng cỏ mênh mông rộng lớn, những khu rừng nhỏ còn sót lại chủ yếu nằm ở các sườn dốc và khó tiếp cận. Do hệ sinh thái chủ yếu là đồng cỏ, cho nên cao nguyên cũng là nơi sinh sống của nhiều loài thú đặc hữu ở châu Phi, như linh dương Cliff Springer, một số loài chim và động vật có vú bao gồm chuột chuỗi Nigeria, chuột lông xù fox, chim lửa đá và chim tràm thuộc họ Viduda. Từ cao nguyên Jos đi lên phía đông bắc khoảng 430 km là cao nguyên Biu. Diện tích cao nguyên này không quá rộng lớn, chỉ 5.200 km², nhưng đây từng là nơi hoạt động của 224.050 ngọn núi lửa. Ở đây có nhiều bằng chứng cho thấy sự hoạt động của núi lửa xuyên suốt kỷ phấn trắng và đã kết thúc vào 66 triệu năm trước. Tuy nhiên, cao nguyên này chỉ mới được hình thành cách đây khoảng 5 đến 6 triệu năm và phần lớn đá Ba-gian được hình thành cách đây khoảng 1 đến 5 triệu năm trước do hoạt động phun trào magma. Cho tới hiện tại thì bề mặt của cao nguyên Biu còn sót lại nhiều đá vụn do nham thạch núi lửa tạo thành. Cao nguyên này cũng là đầu nguồn của nhiều phụ lưu sông Gongola. Nhưng do lớp bề mặt khá mỏng nên mùa khô đất đai ở đây khô cằn, chỉ phù hợp với hoạt động chăn nuôi gia súc. Đi về phía đông của lục địa Nigeria, chúng ta sẽ thấy một cảnh tượng thiên nhiên hết sức hùng vĩ. Đó là một loạt các dãy núi và cao nguyên tiếp nối nhau, tạo thành biên giới tự nhiên với Cameroon. Trong đó nổi bật nhất là cao nguyên Mambila, là cao nguyên cao nhất Nigeria với độ cao trung bình 1.600 m so với mực nước biển, đồng thời là cao nguyên chứa đỉnh núi cao nhất Tây Phi, đỉnh Chapan Wadi, cách mực nước biển lên đến 2.419 m. Ngoài ra, cao nguyên Mambila cũng là một khu vực khá quan trọng đối với đa dạng sinh học của quốc gia, khi nó chứa hai khu bảo tồn loài động vật và thực vật quý hiếm có nguy cơ tuyệt chủng là công viên quốc gia Gasaka Gumti và khu bảo tồn Engen Niaki. Còn phía tây và phía nam của Nigeria là sự xuất hiện của hai con sông Niger và Benue. Trong đó sông Niger là con sông lớn thứ 3 châu Phi, chỉ sau sông Nin và sông Congo, với chiều dài lên tới 4.180 km. Một điều đặc biệt đối với sông Niger là nó có dòng chảy bất thường so với bất kỳ dòng sông lớn nào trên thế giới. Thượng nguồn của nó nằm ở Sierra Leone và cách bờ biển Đại Tây Dương chỉ khoảng 240 km, nhưng dòng sông lại chảy ngược vào trong đất liền hướng về sa mạc Sahara, sau đó đi vòng qua Niger và Nigeria, nơi đó hợp nhất với sông Benue, tạo thành một trong những thung lũng sông rộng lớn nhất trên thế giới, rồi sau đó mới đổ ra Đại Tây Dương. Hầu hết các mỏ dầu và khí đốt của Nigeria đều nằm ở đồng bằng châu thổ sông Niger và các vùng đầm lầy ven biển. Đặc biệt là khu vực đầm lầy cửa sông Niger, nơi chứa hơn 40% trữ lượng dầu mỏ của đất nước. Nhưng trong vòng 70 năm kể từ khi dầu mỏ được phát hiện tại đất nước châu Phi này, các vụ tràn dầu đã khiến khu vực đầm lầy và rừng ngập mặn rộng 40.000 km² ở đông nam Nigeria trở thành một trong những nơi ô nhiễm nhất trên trái đất. Theo ước tính, có tới 240.000 thùng dầu thô bị tràn ở đồng bằng Niger mỗi năm do sự cố máy móc, vỡ đường ống dẫn dầu, thậm chí là nạn trộm cắp dầu mỏ. Về khí hậu, Nigeria có khí hậu hai mùa rất rõ rệt,
là mùa mưa và mùa khô, với nhiệt độ trung bình từ 20 đến 32 độ C. Nhưng do kích thước lớn và sự đa dạng của địa hình nên Nigeria có 4 vùng khí hậu khác nhau, phân hóa từ Nam ra Bắc. Khu vực ven biển là khí hậu nhiệt đới gió mùa, có lượng mưa trung bình từ 1.500 đến 2.000 mm mỗi năm. Tiếp đến là vùng khí hậu savan trải dài ở khu vực phía Bắc đến cao nguyên Jos, có lượng mưa hàng năm chỉ từ 500 đến 1.500 mm. Còn lại là khí hậu bán hoang mạc và khí hậu sa mạc nằm ở phía Bắc, khu vực giáp với Chad và Niger. Tại đây có lượng mưa trung bình hàng năm dưới 500 mm. Về kinh tế, theo Quỹ tiền tệ quốc tế, năm 2020, Nigeria là nền kinh tế lớn nhất châu Phi với GDP danh nghĩa đạt 429,42 tỷ USD. Nhưng do dân số đông nên GDP bình quân đầu người của quốc gia này chỉ là 2.031 USD. Đóng góp to lớn vào sự phát triển nhanh chóng của nền kinh tế Nigeria là ngành công nghiệp dầu mỏ. Theo số liệu thống kê vào tháng 2 năm 2021, cho thấy dầu mỏ đóng góp vào khoảng 9% GDP quốc gia. Nigeria có trữ lượng dầu thô xếp thứ 10 trên thế giới, với khoảng 37,2 tỷ thùng và khai thác khoảng 2 triệu thùng dầu mỗi ngày, đứng thứ 12 về khai thác dầu mỏ. Ngoài tài nguyên dầu mỏ, quốc gia này còn dồi dào với các loại tài nguyên khác như khí đốt, than đá, bauxit, tantalite, vàng, thiếc và quặng sắt. Gần đây, Nigeria còn kiếm được doanh thu lớn từ ngành công nghiệp điện ảnh Nollywood. Quốc gia này sản xuất khoảng 50 đến 200 bộ phim mỗi tuần. Kết quả là cho ra hàng ngàn bộ phim mỗi năm với chi phí sản xuất rất rẻ. Những bộ phim này phần lớn được sản xuất để phục vụ cho người dân châu Phi và cộng đồng người nhập cư châu Phi ở châu Âu. Về du lịch, vì đây là quốc gia mới phát triển nên cũng chưa khai thác được nhiều khía cạnh du lịch. Tuy nhiên, ở đây có một số địa điểm du lịch nổi tiếng mà khi đến Nigeria, bạn nhất định sẽ phải ghé thăm. Nhà thờ Hồi giáo quốc gia Abuja National Mosque. Khi ghé thăm quốc gia có dân số theo đạo Hồi lớn như vậy, chắc chắn bạn nên ghé thử nhà thờ Hồi giáo quốc gia Nigeria, tọa lạc ở thành phố Abuja. Nhà thờ này được xây dựng vào năm 1981 khi một nhóm người Hồi giáo có tiếng tăm ở địa phương yêu cầu xây dựng một nhà thờ Hồi giáo quốc gia. Năm 1984, công trình này hoàn thành dưới sự quyên góp tiền của người dân ở đây. Xung quanh 4 góc nhà thờ là 4 tháp cao 120 m, phần vòm trung tâm cao 60 m. Nhà thờ bao gồm một thư viện và một phòng hội nghị. Khu phức hợp trong nhà thờ cũng trang bị trung tâm hội nghị khác để phục vụ cho những sự kiện lên đến 500 người. Trung tâm bảo tồn Lekki. Lekki Conservation Center là một ốc đảo tự nhiên tọa lạc tại thành phố Lekki, Nigeria. Nó nổi tiếng khi sở hữu cầu đi bộ trên cây dài nhất châu Phi bắc qua khu bảo tồn. Cầu cây bao gồm 6 tháp trụ với chiều cao mỗi tháp gần 7 m và kết nối với nhau bởi các lối đi cầu treo lơ lửng dài hơn 400 m, tạo ra một góc nhìn toàn cảnh độc đáo. Tường thành cổ Kano. Đây là bức tường phòng thủ bằng đất dài 14 km. Nó được xây dựng để bảo vệ các cư dân thành phố cổ Kano. Nền móng cho việc xây dựng bức tường được Sagri Gizimasu xây dựng từ năm 1095 đến năm 1134 và được hoàn thành vào giữa thế kỷ thứ 14, thời trị vì của Jamnagawa. Vào thế kỷ thứ 16, bức tường đã trở nên rộng thêm đến vị trí hiện tại. Xung quanh tường thành là 15 cánh cổng có người canh gác để kiểm soát sự di chuyển của người dân ra vào thành phố. Ngoài ra, bạn cũng có thể tham khảo những địa điểm du lịch khác tại Nigeria, như Viện Bảo tàng Nghệ thuật Vivid Exclusive, Vịnh Tagua, Công viên Tự do Lagos, Trung tâm Thương mại Zabilek, Khu định cư Nok cổ đại, Làng thủ công và nghệ thuật Abuja, Vườn quốc gia Yankari, Đồi Oke Idanre, Cung điện Hoàng gia Oba of Benin. Vậy là đến đây chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước Nigeria. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.